Không phải mình thấy đời sống người ta giàu có rồi mình ham, chưa chắc mình mặc những cái đồ đó mà đẹp, phải không? Mà chưa chắc mình mặc quần áo thường thường mà không đẹp. Cái đẹp của con người á, nó từ bên trong nó phát ra, mới cảm hóa, mới cảm động được đối phương. Chứ còn cái đẹp bên ngoài nhiều khi mình nhìn hồ mình chán, tại nó không có cái bầu không khí thu hút người khác, phải chưa? Cho nên ở trong cuốn sách này ông Trang Tử ông cũng có kể cái chuyện khác, là có một cái anh chàng kia gì đó mà cục chân gù này kia, mà bao nhiêu người lại theo ảnh học. Con gái thì nói rằng thôi thà tôi làm thê thiếp cho ổng còn hơn là làm vợ chánh của những ông quan khác. Rồi con trai mà gặp ổng thì muốn làm bạn suốt đời. Đấy, vậy đó, họ muốn bỏ gia đình lại đó ở chung làm bạn với ổng. Tại vì người ta thành đạo, người đó là minh sư, chứ đâu phải thay dùng cái nhan sắc bề ngoài mà cám dỗ người khác được, phải không? Có nhiều vị minh sư đâu có nhan sắc gì, hoặc là già rồi mặt rồi nhăn hết, mà bao nhiêu người cũng thương mến đi theo là đi theo cái gì? Cái đẹp của bên trong của người ta, cái sự thu hút vô hình của người ta, cái đồng nhất thể ở bên trong cái tánh của họ, cho nên họ thích đi theo. Chứ còn quần áo chỉ là cái bề ngoài thôi, mặc cái gì cũng được, có đẹp thì càng tốt, phải không? Giống như cái xe nó tốt mà rồi cái máy nó rất là tốt, nó rất mạnh, mà bên ngoài nó đẹp nữa thì dĩ nhiên mình thích hơn. Tội gì mà mua xe xấu, phải không? Nếu mà xe nó vừa đẹp nó vừa tốt mà vừa rẻ tiền nữa, phải mình mua xe tốt không? Phải đẹp không? Thì dĩ nhiên vậy. Cho nên trong cái đời sống hàng ngày của mình mình phải biết tùy cơ ứng biến, mình dùng cái trí huệ của mình làm cho cái đời sống mình nó tốt đẹp hơn vậy thôi. Còn nếu không thì mình ở trong mình ăn vui đủ rồi, không cần phải xe xua gì, tại vì mình từ trong mình đã đẹp rồi, chưa? Từ trong mình đã mãn túc rồi, mới đúng là một người tu hành chân chánh. Chứ còn nếu không thì mặc dầu bên ngoài mình mặc quần áo xòe xoài thì cũng không phải là người tu hành, hiểu chưa? Và mình có tiền hay là không có tiền, cái vấn đề đó chưa chắc đã mang lại hạnh phúc cho mình. Thì quý vị phải nghĩ cách nào để làm cho nó hòa hợp, bên trong mình an ổn tu hành và bên ngoài đời sống mình nó cũng được kêu bằng an nhiên tự tại. Mình phải dùng cái trí huệ của mình chứ, có mà không dùng uổng quá, phải không? Phải không? Bây giờ trở lại cái anh chàng này, anh đã gù ảnh cái đầu ảnh thì cúi xuống cái bụng, mà cái lưng ảnh thì cúi lên trên trời như vậy, chĩa lên trời như vậy, mà ảnh cũng kiếm ăn đủ một mình nuôi cho mình, rồi còn nuôi thêm 10 người nữa vì làm những công việc lặt vặt khác. Cho nên những con người bình thường của mình không thể dùng một cái bằng gì, lý do gì để mà nói rằng tôi không biết làm công chuyện gì hết. Có nhiều việc làm được, mình kiếm cách chứ, mình dò hỏi chứ. Hồi xưa lúc sư phụ đi qua Pháp hoặc là qua Đức, nhiều khi đi học thì cũng phải đi làm kiếm thêm, chứ. Thiếu gì việc làm nhỏ nhỏ đó. Làm thủ công lãnh những đồ thủ công về nhà làm thì tiền nó ít hơn, nhưng mà mình sống giản dị hơn, mình không có chạy đi ra ngoài nhiều, không có đi xe buýt thì cái tiền nó cũng bớt lại, thí dụ vậy đó. Bây giờ mình tu hành rồi, mình không có đi coi phim coi ảnh, nó không có đi thường không có đi nhảy đầm uống rượu gì mắc tiền đó, thì đời sống mình nó đã giản dị nhiều lắm rồi, phải không? Rất là giản dị. Ăn chay nó cũng dễ tiêu, rồi nó bớt vấn đề thuốc men nữa. Thật ra quý vị không thấy quý vị giàu chỗ nào. Giàu lắm, thấy chưa? Giàu rất nhiều. Nhiều khi người ta có tiền nhiều nhưng mà người ta tiêu pha về vấn đề thuốc men, phải không? Rồi xe xua bên này bên kia thì nó cũng đâu bằng đó rồi vẫn cảm thấy không đủ. Như nhiều khi những cái người ta có nhà cửa lớn, phải không? Hoặc là có chùa chiền lớn mà nó vẫn cứ phải chạy đôn đáo lo về vấn đề tiền hoài. Còn sư phụ không lo. Có nhiêu xài nhiêu, không có thôi. Không có đắp chiếu nằm ngủ, không phải đắp túi ngủ nằm ngủ. Sleeping bag nằm ngủ, ngủ trong lều. Mà chừng nào có thì mình đi dậy, mình làm chuyện khác nữa, đại khái như vậy thì mình khỏi có lo.
Đời sống bên ngoài của mình cũng nên như vậy. Mình phải lượng sức mình, có bao nhiêu thì mình tìm cách mình tiêu trong cái vòng đó thôi. Quần áo nhiều khi đâu cần phải mua mắc tiền, phải không? Mình tự mình kiếm cách mình may lấy cho nó đẹp, nó vừa đẹp vừa ý mà vừa thân nữa. Còn ăn uống thì khỏi cần mua những cái đồ gì cho mắc tiền, nó mới là bổ, không phải vậy, phải không? Những cái thức ăn gì tươi mà hợp với mùa đó, nó vừa rẻ mà nó vừa bổ nữa. Thì mình tìm cách mà xoay sở trong cuộc sống để cho mình đừng có nô lệ vật chất. Đang mình có thì giờ mình tu hành mà cái tâm mình an ổn, không có phân bì với những người có vẻ giàu có sung sướng khác. Như vậy cái tâm mình nó rất là sung sướng, rất là hòa bình. Sống ở đâu mình cũng vui, mình có cái gì cũng vui, không có thôi. Thật sự ra mình tu hành nhiều lâu rồi, cái gì cũng không muốn hết, phải không? Hay là sư phụ nói quá đáng? Quý vị thấy càng ngày càng ít ham muốn gì cả, phải không?